Chữ nhẫn trong đạo Phật, chìa khóa của bình an. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta khó có thể tránh khỏi những mâu thuẫn với mọi người xung quanh. Đó có thể là những lời nói nặng nề, những hành động gây hấn, sự chèn ép hoặc xung đột không mong muốn. Vậy làm thế nào để giữ được sự bình tĩnh và sáng suốt, để cư xử đúng đắn và không làm tổn thương chính mình hay người khác? Trong đạo Phật, có một đức hạnh được xem là chìa khóa để giúp chúng ta bình tĩnh, sáng suốt vượt qua những cảm xúc tiêu cực, hóa giải xung đột, mâu thuẫn và duy trì sự bình yên cho thể xác lẫn tâm hồn. Đó chính là chữ nhẫn. Trong bài thoại hôm nay, tôi và bạn sẽ cùng tìm hiểu về nhẫn và các lợi ích mà nó mang lại. Ý nghĩa sâu sắc của chữ nhẫn. Chữ nhẫn trong Phật giáo mang một ý nghĩa rất đặc biệt. Nó không phải là nhẫn nhịn để chịu thiệt thòi, mà là một cách sáng suốt để vượt qua những cảm xúc tiêu cực trong lòng. Khi chúng ta nhẫn nhịn, chúng ta đang học cách đối diện với bản năng của mình, giúp chúng ta bình tâm hơn, từ đó kiềm chế được tính tham, luôn muốn hơn thua, tính sân, nóng giận và thiếu kiềm chế, và tính si, hành động ngu muội, dẫn đến hậu quả lớn. Đây chính là tam độc, ba yếu tố lớn nhất khiến tâm hồn chúng ta bất an và đau khổ. Hãy thử tưởng tượng, khi bạn bị ai đó chỉ trích, lăng mạ, chửi bới hoặc xúc phạm, cảm giác tức giận có thể trỗi dậy và thôi thúc bạn đáp trả lại. Nhưng điều đó liệu có dừng được mọi chuyện, hay chỉ khiến cuộc tranh cãi leo thang? Những lời nói trong lúc nóng giận, nếu không được kiểm soát, có thể dẫn đến những điều tồi tệ hơn. Nhưng nếu bạn chọn nhẫn nhịn, lùi lại một bước và dùng lòng từ bi để nhìn nhận, bạn sẽ thấy rằng người kia thật đáng thương. Họ đang bị cơn nóng giận chi phối. Họ đang hành động ngu muội, tạo ra khẩu nghiệp mà không hề hay biết. Tất cả cũng chỉ phản ánh sự bất lực, sự đau khổ hay sự thiếu hiểu biết của họ mà thôi. Nhận ra điều đó, thay vì tức giận, bạn sẽ thương cảm và thấy rằng bản thân không cần phải tranh cãi. Chọn nhẫn nhịn và không đáp trả, tức là bạn đang giữ được sự thiện lành của bản thân, đồng thời còn giúp người kia dừng lại, tránh đi quá xa trên con đường tạo khẩu nghiệp. Đó chính là giá trị sâu sắc của chữ nhẫn. Nhẫn không phải là chịu đựng yếu đuối, mà chính là lòng từ bi, là sức mạnh để dừng lại điều không đáng xảy ra. Đây chỉ là một ví dụ về cách bạn có thể dùng chữ nhẫn để đối diện với những lời lẽ tiêu cực. Nhưng trong cuộc sống, thử thách không chỉ đến từ lời nói, mà còn có thể là hành động bất công, áp bức, hay những tổn thương sâu sắc mà người khác gây ra cho bạn. Dù trong hoàn cảnh nào, hãy nhớ rằng chữ nhẫn sẽ giúp bạn vượt qua tất cả. Nhẫn không phải là nhục, là sự chịu đựng mù quáng. Nhẫn một cách trí tuệ là giữ cho mình bình tĩnh, đủ sáng suốt để phản ứng một cách khôn ngoan, đủ từ bi để hóa giải nghịch cảnh. Phân loại chữ nhẫn. Trong đạo Phật, chữ nhẫn được chia thành 3 loại. 1. Nhẫn nhịn, tức là chịu đựng những lời nói và hành động tổn thương từ người khác mà không phản ứng tiêu cực. 2. Nhẫn nại, là sự kiên trì, bền bỉ khi đối diện với khó khăn và thử thách. 3. Nhẫn tâm linh, là khả năng giữ tâm vững vàng, không lay động trước những cám dỗ hay khó khăn trên con đường giác ngộ. Mỗi loại nhẫn đều có giá trị riêng và giúp chúng ta hoàn thiện bản thân, trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Lợi ích của việc thực hành chữ nhẫn. Vậy điều gì xảy ra khi chúng ta thực hành chữ nhẫn trong cuộc sống? Trước tiên, nhẫn giúp tâm trí bạn trở nên bình tĩnh và tỉnh táo hơn. Khi bạn thực hành chữ nhẫn, bạn sẽ không còn bị cuốn theo những cảm xúc tiêu cực, dễ dẫn đến những điều không đáng. Dù đó là những mâu thuẫn nơi công sở, sự bất đồng trong gia đình, những bất công, chèn ép trong các mối quan hệ xã hội, hay những va chạm xích mích trong cuộc sống hàng ngày, chữ nhẫn giúp bạn luôn giữ được sự cân bằng, để không bị chi phối bởi cơn giận hoặc bộc phát nhất thời. Bạn nhẫn nhịn, dừng lại và suy nghĩ thấu đáo, sẽ tránh được những hậu quả đáng tiếc, sẽ không phải hối hận về sau với sự dằn vặt trong lòng, giá như lúc ấy mình bình tĩnh hơn. Chẳng hạn, bạn đang cùng gia đình di chuyển trên đường, thì bị vướng vào một vụ va chạm giao thông với một phương tiện khác. Thay vì dùng nguyên tắc dĩ hòa vi quý để bình tĩnh giải quyết,
thì bạn và đối phương lại trở nên nóng nảy, không ngừng tranh cãi, đổ lỗi. Kết quả là dẫn đến dùng vũ lực xô xát, thương tích, thậm chí vướng vào lao lý. Hoặc giả sử bạn có giành chiến thắng trong cuộc tranh cãi chỉ bằng lời nói, thì con cái của bạn cũng không học được điều gì. Thậm chí chúng còn có xu hướng bốc đồng, dùng vũ lực, dùng lời nói nặng nề để ứng xử với các tình huống tương tự trong tương lai. Thứ hai, chữ nhẫn là nền tảng xây dựng lòng tin và sự kính trọng từ những người xung quanh, bất kể trong gia đình hay trong công việc. Một người biết nhẫn nhịn không chỉ tránh được những xung đột không đáng có, mà còn tạo ra sự thấu hiểu và hòa hợp trong các mối quan hệ. Trong gia đình, chữ nhẫn giúp bạn giữ được sự điềm tĩnh khi đối diện với bất đồng ý kiến, mở ra cơ hội để lắng nghe và hiểu rõ hơn tâm tư của người thân. Điều này không chỉ ngăn chặn những tranh cãi leo thang, mà còn giúp gắn kết tình cảm, hóa giải những rạn nứt không đáng có. Sự nhẫn nhịn và bình tĩnh của bạn còn mang lại cho bạn sự tôn trọng. Từ đó tiếng nói có trọng lượng hơn trong gia đình. Mọi người sẽ luôn lắng nghe bạn, vì một người điềm tĩnh sẽ luôn có cách giải quyết vấn đề một cách sáng suốt và khôn ngoan. Tương tự, ở nơi làm việc, chữ nhẫn giúp bạn giữ được sự chuyên nghiệp khi đối diện với áp lực công việc hoặc bình thản trước những lời chỉ trích, gièm pha. Từ đó thời xây dựng hình ảnh của một người biết kiểm soát tốt cảm xúc, biết bình tĩnh xử lý mọi tình huống. Chính sự nhẫn nại với công việc, sự nhường nhịn với đồng nghiệp mang lại sự tín nhiệm và kính trọng, mở đường cho những mối quan hệ bền vững và cơ hội phát triển lâu dài. Cuối cùng, chữ nhẫn không chỉ giúp bạn chuyển hóa nghiệp xấu, mà còn ngăn bạn tạo ra những nghiệp xấu mới. Khi bạn sống nhẫn nhịn, bạn đang gieo những hạt giống tốt cho tương lai, từng bước tích lũy duyên lành để bước đến bến bờ giác ngộ. Ngược lại, nếu bạn không nhẫn, sự mất kiểm soát trong cảm xúc dễ khiến bạn bị cuốn vào những mâu thuẫn căng thẳng. Điều này không chỉ dẫn đến những lời nói hay hành động tiêu cực, mà còn có thể gây tổn thương cho người khác, thậm chí khiến bạn phải đối diện với những hậu quả nặng nề, như sự trừng phạt của pháp luật hoặc sự chỉ trích từ xã hội. Không chỉ vậy, khi bạn không giữ được sự nhẫn nhịn, bạn còn có thể đẩy đối phương vào trạng thái mất kiểm soát, khiến họ phản ứng một cách cực đoan. Những hành động của họ, dù xuất phát từ cơn nóng giận, lại có thể gây ra hậu quả không thể lường trước. Trong trường hợp đó, bạn không chỉ là nạn nhân hoặc người chứng kiến, bạn còn gián tiếp góp phần vào vòng xoáy của khổ đau và nghiệp xấu của đối phương. Chính bạn cũng phải chịu một phần và tạo nên một vòng lặp nhân quả khó mà hóa giải. Câu chuyện của Đức Phật về chữ nhẫn. Để hiểu rõ hơn về chữ nhẫn, tôi muốn chia sẻ với bạn một câu chuyện từ cuộc đời Đức Phật. Một ngày nọ, khi Đức Phật cùng các đệ tử đi khất thực qua một ngôi làng ngoại đạo, họ liền tụ tập để chửi bới, xúc phạm Ngài và các đệ tử. Những người đó dùng những lời lẽ rất nặng nề, thậm chí còn ném đất bùn vào Đức Phật, nhưng Ngài vẫn bình thản và điềm tĩnh bước đi. Khi đã đi qua ngôi làng, một số đệ tử của Đức Phật liền hỏi Ngài, tại sao Ngài không phản ứng gì? Đức Phật chỉ nhẹ nhàng hỏi lại đệ tử, nếu một người tặng quà cho con, nhưng con không nhận, món quà đó thuộc về ai? Đệ tử trả lời, thuộc về người tặng. Đức Phật mỉm cười, cũng như vậy, những lời lẽ và hành động của những người khi nãy không thuộc về chúng ta, mà chỉ thuộc về chính họ. Hà cớ gì ta phải bận lòng? Qua câu chuyện trên, chúng ta thấy rằng sức mạnh của chữ nhẫn không chỉ giúp tâm ta bình an, mà còn giúp ta có sức mạnh vượt qua nghịch cảnh, vượt qua những điều không mong muốn. Đó là sức mạnh thực sự của sự trí tuệ và khôn ngoan. Thực hành chữ nhẫn trong đời sống hiện đại. Trong cuộc sống ngày nay, chúng ta cũng cần thực hành chữ nhẫn mỗi ngày. Trong gia đình, khi vợ chồng cãi vã, cha mẹ áp đặt hay con cái không vâng lời, thay vì nóng giận, hãy thực hành chữ nhẫn, tạm thời không tranh cãi, không to tiếng, không dùng vũ lực. Thay vào đó, hãy để cho cơn giận trôi qua. Khi mọi thứ nguôi ngoai, hãy cùng nhau ngồi xuống nói chuyện chân thành, tìm cách giải quyết khúc mắc, tháo gỡ những vấn đề gặp phải. Làm như vậy khiến cho người thân cảm thấy được tôn trọng, tình cảm cũng gắn kết hơn, cởi mở hơn. Trong công việc, khi đối diện với sự chèn ép từ đồng nghiệp, những lời nói không hay hoặc áp lực từ cấp trên, thay vì phản ứng một cách nóng nảy,
Hãy chọn cách bình tĩnh và nhẫn nại. Tập trung hoàn thành tốt công việc của mình. Bởi khi bạn làm việc xuất sắc, mọi áp lực hay định kiến sẽ dần tan biến. Đồng thời, hãy tìm cơ hội để chia sẻ, trò chuyện cởi mở với đồng nghiệp và cấp trên. Sự chân thành và khả năng làm việc của bạn chính là câu trả lời tốt nhất. Trường hợp mọi thứ không có gì cải thiện, bạn hoàn toàn có thể tìm cho mình một môi trường làm việc mới. Với năng lực và khả năng ứng xử của bạn, chắc chắn sẽ có nơi tốt hơn dành cho bạn. Với bản thân mình, chữ Nhẫn dạy chúng ta biết chấp nhận và tha thứ cho những sai lầm của chính mình. Đừng để những vấp ngã khiến bạn mất niềm tin hay dừng bước. Thay vào đó, hãy nhẫn nại với chính mình, đứng dậy và tiếp tục tiến về phía trước. Mỗi lần vượt qua khó khăn, bạn sẽ thấy mình mạnh mẽ hơn. Nhẫn không có nghĩa là yếu đuối. Trái lại, nó là biểu hiện của sức mạnh nội tâm. Một người biết nhẫn nhịn chính là người hiểu được giá trị của bình an và trí tuệ. Kết luận: chữ Nhẫn không phải là điều gì xa vời hay khó đạt được. Nó nằm trong từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng hành động hàng ngày của chúng ta. Khi bạn thực hành chữ Nhẫn, bạn không chỉ xây dựng cho mình một tâm hồn mạnh mẽ, mà còn góp phần tạo nên một xã hội hòa bình và an lạc hơn. Hãy nhớ rằng, chữ Nhẫn là chìa khóa mở ra cánh cửa bình yên trong tâm hồn. Và tôi hy vọng, qua bài thoại này, bạn đã tìm thấy cảm hứng để áp dụng chữ Nhẫn vào cuộc sống của mình, để sống an lạc hơn, hạnh phúc hơn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn luôn ứng xử với cuộc sống và các vấn đề của mình một cách trí tuệ, mạnh mẽ và đầy lòng trắc ẩn.